ôi vậy đập cả chơi với cam hình đấy can chặt chặt hết thủ vậy chân viên viên được sai anh đang dưa cầm chặt đập bỏ so vì chặt đập bỏ cái lên chiều như này còn từ nó nha có nhỏ cái này sao lỗ bằng từ lệ một cái ai trang được ôi tao chưa đuổi dương là cây một trong ban đang bán đấy cần nồng cái này lấy một cô viết đo như thế viết à
quật năng bị chắc. Vì cháu biết. Nó cho mình. Nó xem tận. And let's test together. Thank you everyone for watching our video. I hope you liked our video. And please subscribe, like, share and comment on my channel. Thank you. Bye bye. Bye bye.